Xin chào các bạn. Hà Lan là một quốc gia ở khu vực Tây Âu có biên giới giáp với Đức ở phía đông, với Bỉ ở phía nam và phần còn lại giáp với biển Bắc. Với khoảng 1/4 tổng diện tích đất liền nằm dưới mực nước biển và gần 17% diện tích đất được cải tạo từ biển hoặc hồ, thì việc quản lý nguy cơ lũ lụt không chỉ là nhiệm vụ mà còn là sứ mệnh sinh tồn. Tại đây, từ vùng ven biển lộng gió đến các thị trấn sâu trong nội địa đều được bảo vệ bởi mạng lưới đê điều kiên cố cùng các đập nước khổng lồ. Nhờ đó, họ đã tồn tại và vươn lên mạnh mẽ, bất chấp sự khắc nghiệt của thiên nhiên. Điều này đúng với câu nói, Chúa tạo ra trái đất, nhưng người Hà Lan tạo ra đất nước Hà Lan. Và trong video ngày hôm nay, các bạn hãy cùng 5 phút thôi khám phá những kỳ quan đã làm nên một Hà Lan phi thường nhé! Kinderdijk, ngôi làng của những chiếc cối xay gió. Người Hà Lan vẫn nói rằng chính cối xay gió đã tạo nên đất nước họ và chúng mãi mãi trở thành niềm tự hào không thể đánh đổi. Một trong số nơi tạo dựng niềm kiêu hãnh ấy là Kinderdijk, là một ngôi làng nằm ở vùng đất bồi của hợp lưu giữa sông Lech và sông Nốt, cách thành phố Rotterdam khoảng 15 km về phía đông. Trước kia, toàn bộ khu vực này là một vũng lầy than bùn lớn bị mắc kẹt giữa đại dương bao la. Đến thế kỷ 11, cư dân bắt đầu di cư đến sinh sống. Họ đã cải tạo vùng đất than bùn để canh tác và xây dựng nơi ở. Để kiểm soát lượng nước trong khu vực, người dân tại Kinderdijk đã xây dựng một loạt công trình thủy lợi bằng đất vào thế kỷ 13 nhằm dẫn nước ra khỏi nhà cửa và đồng ruộng của họ. Mặc dù các đê, cống và kênh đã bảo vệ nơi đây qua nhiều thế hệ khác nhau, nhưng cho mãi đến thế kỷ 18, toàn bộ hệ thống thủy lợi mới được sửa chữa hoàn toàn. Ngoài ra, sự xuất hiện của các cối xay gió cũng trở thành một phần không thể thiếu trong hệ thống thủy lợi ở Kinderdijk. Vào thập niên 1740, ngôi làng này sở hữu đến 19 cối xay gió, trong đó có 14 chiếc được xây dựng từ thế kỷ 15. Đến nay, chúng đã trở thành những cối xay gió cổ nhất, đồng thời là minh chứng cho sự sáng tạo và bền bỉ của người Hà Lan. Nhờ những giá trị quan trọng này, nơi đây được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới vào năm 1997. Hiện tại, những chiếc cối xay gió vẫn đang được sử dụng và là địa điểm du lịch nổi tiếng của đất nước hoa tulip. Lúc đầu chúng được làm bằng đá, nhưng theo thời gian, con người đã cải tiến và thay thế bằng chất liệu nhẹ hơn như gỗ với hình bát giác và cánh quạt có chiều dài trung bình từ 28 m, qua đó tối ưu được sức gió để điều khiển dòng nước đổ ra sông. Giống như kết cấu của nhiều cối xay gió khác ở Hà Lan, các cỗ máy voi ma mút này được thiết kế một cách đặc biệt để hút nước từ các khu vực thấp hơn, nhờ vào các bánh xe cơ khí hoặc vít thủy lực, giúp nước được đẩy lên các khu vực cao và chảy ra ngoài. Bằng cách khai thác năng lượng gió, con người đã tạo ra hệ thống thủy lợi rộng lớn, giúp vùng đất này không bị ngập chìm. Một điều thú vị là những chiếc cối xay gió ở Kinderdijk được xây dựng với trụ rỗng, cho phép người dân có thể sinh sống ở bên trong. Đến nay, vẫn có những gia đình ở đây và quản lý các cối xay gió này. Họ có nhiệm vụ quan sát sự thay đổi của hướng gió và mực nước hàng ngày để điều chỉnh cánh quạt sao cho phù hợp, nhằm đảm bảo công trình hoạt động hiệu quả. Có thể thấy, Kinderdijk là một ví dụ sống động về cuộc chiến không ngừng nghỉ của người Hà Lan để chống lại giặc nước. Những chiếc cối xay gió ở đây không chỉ là công trình thủy lợi mà còn là minh chứng cho lòng kiên trì và quyết tâm vươn lên của người dân khi họ đã biến vùng đất từng bị nước nuốt chửng thành một nơi trù phú và xinh đẹp. Hệ thống kênh đào Amsterdam, di sản độc đáo của thế giới. Hà Lan không chỉ nổi tiếng với cối xay gió và hoa tulip rực rỡ, mà còn gây ấn tượng mạnh bởi hệ thống kênh đào độc đáo ở Amsterdam. Những con kênh đầu tiên được đào từ thế kỷ 16, nhưng phải đến thế kỷ 17, mạng lưới mới thực sự phát triển mạnh mẽ. Ngày nay, thành phố có hơn 100 km kênh đào, khoảng 90 hòn đảo và 1.500 cây cầu. Trong đó có kênh đào chính tạo thành các vành đai đồng tâm chảy bao quanh thành phố theo hình bán nguyệt. Nằm ở phía trong cùng ngay trung tâm là kênh đào Single, chạy từ vịnh A đến quảng trường Moon Plan. Dọc theo con kênh này, du khách sẽ được chiêm ngưỡng những ngôi nhà cổ kính với kiến trúc độc đáo, cùng với đó là chợ hoa Blumenmarkt, nơi nổi tiếng với các gian hàng hoa được bố trí trên những chiếc thuyền trôi trên mặt kênh. Tất cả đã mang đến cho thành phố một vẻ đẹp vừa cổ kính, vừa tươi mới. Hơn nữa, từ thời Trung Cổ, Amsterdam được biết đến là thành phố duy nhất trên thế giới với trung tâm không phải là bảo tàng mà lại là các khu đèn đỏ. Do đó, một phần của Single đã phát triển thành khu phố gợi cảm và cung cấp dịch vụ đặc biệt qua những ô cửa sổ. Tiếp theo là Heerlijkheid. Trong quá khứ, đây là một con hào nằm sau kênh Single, nhưng sau đó nó đã được mở rộng vào năm 1612 với chiều dài 2,4 km.
Nhiều ngôi nhà ở đây từng là nơi sinh sống của các thị trưởng, thương nhân giàu có hoặc các tầng lớp có ảnh hưởng khác, đặc biệt là Peter Đại Đế, vị hoàng đế đầu tiên của nước Nga, đã ở lại ngôi nhà số 527 trong chuyến thăm lần thứ 2 của ông đến Amsterdam. Trong khi Keijergasse là kênh đào rộng nhất ở trung tâm Amsterdam, được xây dựng vào đầu thế kỷ 17, nó rộng khoảng 28,31 m và dài 2,8 km. Điểm nổi bật của kênh đào này là tượng đài Homo-Monument. Đây là đài tưởng niệm đầu tiên trên thế giới, tưởng nhớ những người đồng tính đã bị chế độ Đức Quốc xã sát hại. Cuối cùng là kênh đào Prinsengracht, hay còn gọi là kênh đào Hoàng tử, được xây dựng bắt đầu vào năm 1612 và được đặt theo tên của một vị vương tước xứ Orange. Đây cũng là kênh đào dài nhất trong số các kênh đào chính ở Amsterdam, với 3,2 km. Hầu hết các ngôi nhà ở đây đều được xây dựng trong thời kỳ hoàng kim nhất của Hà Lan. Với hơn 1.000 công trình ven kênh, hệ thống kênh đào Amsterdam đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới vào năm 2010, qua đó khẳng định giá trị lịch sử và văn hóa của khu vực này. Geerton, ngôi làng cổ tích không có xe cộ. Giữa những cơn gió nhẹ thổi qua đồng quê Hà Lan, có một ngôi làng bình yên và đẹp như tranh vẽ, nơi thời gian dường như ngừng trôi. Đó là Geerton, một địa điểm du lịch nổi tiếng trên toàn thế giới. Nằm bên trong tỉnh Overijssel, nơi đây có diện tích chỉ khoảng 38,47 km2 cùng với hơn 2.800 người sinh sống. Nó được phát hiện bởi những người tị nạn đến từ Địa Trung Hải vào khoảng năm 1230 và hình thành nên một khu vực biệt lập tại đây. Mãi đến năm 1973, ngôi làng mới trở thành một phần của Brederode, một đô thị cũ của Hà Lan, và sau đó được sáp nhập vào thành phố Steenwijk, thuộc đô thị Steenwijkerland. Nhưng Geerton không chỉ được biết đến qua lịch sử lâu dài và bề dày văn hóa, mà còn bởi vẻ đẹp tự nhiên độc đáo. Tại đây, những ngôi nhà nhỏ cùng với các vườn hoa rực rỡ bên bờ kênh tạo nên một khung cảnh bình dị nhưng đầy quyến rũ. Cùng với đó là hơn 176 cây cầu gỗ, mỗi cây cầu lại là một điểm nhấn tuyệt đẹp, nối liền những phần đất nhỏ tạo ra một hệ thống giao thông kỳ lạ nhưng hiệu quả. Những chiếc cầu này không chỉ là công trình xây dựng mà còn là một phần linh hồn của Geerton, kết nối quá khứ với hiện tại và giữa con người với thiên nhiên. Điều thú vị nhất là ở ngôi làng cổ tích này hoàn toàn không có đường xá, và đây cũng là ngôi làng duy nhất trên thế giới không có đường giao thông. Với hơn 6 km kênh rạch, phương tiện di chuyển chính là thuyền bơn tơ, cano hay thuyền thì thầm, một loại thuyền đặc trưng của vùng đất này, không gây tiếng ồn, thân thiện với môi trường. Bên cạnh đó, dọc theo bờ kênh sẽ có một làn đường nhỏ dành riêng cho người đi xe đạp và người đi bộ, từ đó tạo ra một không gian yên tĩnh, hoàn toàn khác biệt với nhịp sống hối hả của đô thị. Vì vậy khi đến đây, khách du lịch buộc phải đỗ xe ô tô ở bên ngoài, sau đó đi bộ vào trong để chiêm ngưỡng vẻ đẹp lãng mạn của ngôi làng đẹp nhất Hà Lan. Delta Works, niềm tự hào của người Hà Lan. Delta Works hay còn gọi là North Sea Protection Work, có nghĩa là công trình bảo vệ biển Bắc. Nó bao gồm một loạt các dự án xây dựng ở phía Tây Hà Lan nhằm bảo vệ một đồng bằng rộng lớn được hình thành bởi sự hợp lưu của sông Ranh, sông Meuse và sông Scheldt. Các hạng mục này có kinh phí lên đến 9 tỷ đô, được chính phủ Hà Lan chính thức phê duyệt vào năm 1956 và hoàn thành sau gần nửa thế kỷ xây dựng. Công trình này tạo nên một hệ thống phòng chống lũ lụt tiên tiến, được coi là hoàn hảo nhất thế giới và được Hiệp hội Kỹ sư xây dựng Mỹ bình chọn là một trong 7 kỳ quan của thế giới hiện đại. Delta Works bao gồm 3.000 km đê bao biển, 10.000 km đê sông và một mạng lưới kênh rạch chằng chịt. Mỗi công trình trong hệ thống đều đạt tiêu chuẩn an toàn cao, đủ sức chống lại các trận siêu bão có xác suất xảy ra chỉ một lần trong 10.000 năm. Trong đó, rào chắn sóng Oosterscheldekering là phần khó thi công nhất, tốn nhiều kinh phí cũng như tốn thời gian nhất trong số những hạng mục của Delta Works. Với chiều dài 9 km, nó nằm giữa các đảo Stolwen, Duveland và Noord-Beveland, đồng thời là đập lớn nhất trong hệ thống này. Ban đầu người ta chỉ có kế hoạch xây dựng một đập chắn sóng dài 5 km, nhưng sau khi tiếp nhận ý kiến phản đối của công chúng, các cửa cống khổng lồ đã được lắp thêm giúp bảo vệ vùng đất trước những trận bão mạnh mẽ, đồng thời duy trì sự sống cho các sinh vật biển bên ngoài đập. Những cánh cửa này thường được để mở, nhưng nó sẵn sàng đóng lại trong điều kiện thời tiết bất lợi. Kể từ khi đi vào vận hành từ năm 1986, nó đã đóng lại tổng cộng 25 lần do mực nước vượt quá 3 mét. Nhờ giải pháp này, các sinh vật biển bên ngoài đập vẫn được bảo tồn để phục vụ các hoạt động đánh bắt, đồng thời bảo vệ vùng bên trong đất liền an toàn khi nước biển dâng. Theo dự tính, rào chắn sóng có thể hoạt động tốt lên đến 200 năm.
Còn rào chắn Maaslandkering nằm tại hai bên bờ kênh đào New Waterway gây ấn tượng đặc biệt nhờ hai cánh cửa quay bằng thép nặng 6.800 tấn, mỗi cánh dài 210 m và cao 22 m. Nó được biết đến như là rào chắn sóng di động duy nhất và lớn nhất trên thế giới. Công trình được hoàn thành vào năm 1997 và là một trong những hạng mục cuối cùng của dự án Delta Works. Maaslandkering hoạt động bởi một hệ thống siêu máy tính làm nhiệm vụ theo dõi mực nước biển và thời tiết, từ đó điều chỉnh rào tự động đóng mở trong trường hợp khẩn cấp. Nếu xuất hiện bão làm nước biển dâng lên khoảng 3 mét so với mức bình thường, hai cánh sẽ tự động nổi lên rồi đóng sập lại để ngăn nước tràn vào khu vực phía bên trong. Kể từ khi được đưa vào vận hành, Maaslandkering luôn nắm giữ sứ mệnh là tuyến phòng thủ cuối cùng của Rotterdam trước mối đe dọa từ mực nước biển dâng cao. Tuy nhiên, nó cũng mới chỉ phải đóng lại một lần trong trận bão lớn năm 2007. Đại diện Bộ Giao thông và Thủy lợi Hà Lan cho biết, khi xây dựng xong Maaslandkering, họ mới thực sự cảm thấy rằng đã chế ngự và làm chủ được thiên nhiên. Nhờ thành công của Delta Works, Hà Lan hiện đang là quốc gia dẫn đầu trong việc xuất khẩu công nghệ thủy lợi, với khoảng 2.500 doanh nghiệp đang hoạt động trong ngành này, đem lại doanh thu mỗi năm gần 18 tỷ đô. Các chuyên gia ở đây cũng đứng trên tuyến đầu trong việc hỗ trợ các quốc gia khác ứng phó với tình trạng nước biển xâm lấn. Thậm chí Hà Lan còn chế tạo ra máy tạo sóng tự nhiên lớn nhất thế giới. Dự án trị giá hơn 27,4 triệu đô có thể tạo ra các con sóng cao đến 5 mét, giúp thử nghiệm nhiều hệ thống chống lũ khác nhau. Đồng thời họ cũng đang nghiên cứu công nghệ giúp canh tác nông nghiệp và sản xuất năng lượng từ nước biển. Zudezi Works, kỳ tích trị thủy độc nhất vô nhị trên thế giới. Công trình này cũng được công nhận là một trong 7 kỳ quan của thế giới hiện đại. Nếu như Delta Works là hệ thống rào chống lũ khổng lồ nằm ở phía tây nam Hà Lan, thì Zudezi Works là một hệ thống các đê và các công trình thoát nước ở phía tây bắc. Việc xây dựng bắt đầu vào năm 1920 và kéo dài đến năm 1975, bao gồm một loạt các hạng mục quan trọng như xây dựng đê biển và khai hoang đất. Trong đó quan trọng nhất là đê Asludijk chạy từ Danover thuộc khu vực Wieringen đến làng Zurich ở Friesland. Được khánh thành vào ngày 25 tháng 9 năm 1933, nó có chiều dài 32 km, rộng 90 m và cao 7,25 m so với mực nước biển, với độ nghiêng 25% ở mỗi bên. Theo ước tính, người ta đã sử dụng 23 triệu mét khối cát, 13,5 triệu mét khối đất sét và trung bình có khoảng 4.000 đến 5.000 công nhân được tuyển dụng để hoàn thành việc xây dựng. Asludijk được xây dựng thẳng như một chiếc thước kẻ trên mặt biển và trên mặt đê có 4 làn cho xe chạy. Đồng thời công trình này đã tách hoàn toàn vịnh Zudezi khỏi biển Bắc và biến nó thành hai hồ nước ngọt, bao gồm Islami rộng khoảng 1.500 km2 và hồ Markermeer có diện tích bề mặt 700 km2. Công trình Zudezi Works không chỉ giúp bảo vệ đất nước trước nguy cơ lũ lụt mà còn tạo ra thêm 1.650 km2 đất liền mới, từ đó trở thành biểu tượng của nỗ lực khai phá đất đai. Những vùng đất này được gọi là polder, có thể hiểu là một vùng đất thấp có đê bọc lại, sau đó rút toàn bộ nước từ trong khu vực ra biển. Polder đầu tiên là Wieringermeer, được đắp đập vào năm 1929 và rút hết nước vào năm 1930, với tổng diện tích 200 km2. Sau đó, nhiệm vụ xây dựng polder tiếp theo dễ dàng hơn nhờ kinh nghiệm đã có. Với diện tích 480 km2, Noordoostpolder là khu vực được lực lượng kháng chiến ngầm Hà Lan sử dụng nhiều trong Thế chiến thứ hai vì có nhiều nơi ẩn náu. Sau chiến tranh, công trình thoát nước cho Flevoland đã được khởi công. Đây là một dự án khổng lồ bao gồm khu vực phía đông Flevoland có diện tích 540 km2 và phía nam Flevoland có diện tích 430 km2. Hiện nay khu vực phía đông và phía nam Flevoland cùng với Noordoostpolder đã được sáp nhập lại, tạo thành tỉnh mới Flevoland. Thành phố thủ phủ của tỉnh được đặt tên theo tên của kỹ sư trưởng dự án Zudezi Works là Lelystad để ghi nhận công lao và sự đóng góp của ông. Đây cũng được xem như hòn đảo nhân tạo vĩ đại nhất thế giới. Ngoài các khu vực đô thị thì đất đai ở Flevoland chủ yếu được sử dụng cho mục đích nông nghiệp. Mặc dù khá tự tin về hệ thống đê biển vững chắc và tiên tiến, nhưng các chuyên gia vẫn không ngừng cảnh báo về kịch bản tồi tệ nhất đối với Hà Lan, đó là khi nước biển dâng nhanh vượt tầm kiểm soát và hệ thống bơm nước gặp sự cố, thì toàn bộ lãnh thổ của quốc gia này có thể bị nhấn chìm chỉ trong vòng một tuần. Vì thế, người dân Hà Lan buộc phải chuẩn bị kỹ càng cho việc chung sống với tình trạng biến đổi khí hậu và giặc nước. Hiện nay, đất nước có 27 hội đồng chuyên lo việc trị thủy. Các hội đồng này có cơ chế bầu cử riêng, thu thuế và hoạt động độc lập với các cơ quan chính phủ khác.
pháo đài Bamberg, cổng vào của tuyến phòng thủ Amsterdam. Bamberg là một hòn đảo nhân tạo, hay còn biết đến là một pháo đài nằm ở sông IJmeer gần Amsterdam, với chiều dài 205 m và chiều rộng là 164 m. Được xây dựng với hình bầu dục độc đáo, Bamberg không chỉ là một công trình quân sự vững chãi mà còn là một di sản lịch sử mang đậm dấu ấn thời gian. Trước đây nó vốn là một phần trong hệ thống pháo đài nhằm phục vụ cho các mục đích quân sự trước và sau chiến tranh thế giới thứ hai của Hà Lan. Cùng với những pháo đài khác, Bamberg đã tạo thành tuyến phòng thủ Amsterdam với tổng chiều dài 135 km để bảo vệ thủ đô của đất nước. Vào năm 1996, UNESCO đã công nhận tuyến phòng thủ này là di sản thế giới. Vào năm 1887, Bamberg được tạo nên bằng cách cắm 3.800 cọc xuống đất, sau đó lấp đầy khu vực trên bằng 45.000 mét khối cát. Sau 8 năm xây dựng, thì toàn bộ pháo đài có hình bầu dục và trên đảo là tòa nhà chính có 3 tầng, trong đó tầng trệt được dùng làm khu nhà ở và sinh hoạt của quân lính. Bao quanh tòa nhà là một chiến hào rộng 8 mét. Bamberg là một trong 4 pháo đài duy nhất của tuyến phòng thủ được trang bị súng cỡ lớn, trong đó có 3 khẩu súng phòng không. Tuy là một pháo đài quan trọng nhưng vào năm 1932, việc xây dựng đê Asluedijk đã tách biệt vịnh IJmeer hoàn toàn với biển, làm cho pháo đài này mất đi vai trò chiến lược của mình. Vì thế quân đội Hà Lan đành phải từ bỏ nó. Đến Thế chiến thứ hai, lực lượng chiếm đóng của Đức đã tháo dỡ các khẩu súng, mái vòm và các kim loại khác ở trên đảo để sử dụng làm thép phế liệu. Đồng thời pháo đài cũng được quân đội Đức dùng để luyện tập bắn mục tiêu. Vào tháng 10 năm 1952, pháo đài chính thức không còn sử dụng nữa và được chuyển giao cho chính quyền dân sự để xử lý. Sau nhiều năm hoang vu cho đến năm 2007, nơi đây đã được phục hồi một phần và mở cửa trở lại cho du khách đến chiêm ngưỡng cũng như khám phá giá trị lịch sử của nó. Do nằm cách bờ biển 3 km nên người dân và du khách có thể đi phà trực tiếp từ trung tâm Amsterdam hoặc đi bằng tàu riêng. Gouda-Gomorrhe, trạm bơm bằng hơi nước lớn nhất thế giới. Trong hành trình kiểm soát nước đầy thách thức của Hà Lan, bên cạnh hệ thống đê, kênh và hồ chứa đã được xây dựng từ thế kỷ 14, thì sự xuất hiện của máy bơm nước chạy bằng hơi nước vào khoảng năm 1825 đã đánh dấu một bước ngoặt quan trọng. Chúng đã mở ra một kỷ nguyên mới, mang lại hiệu quả vượt trội so với phương pháp bơm truyền thống. Đến cuối thế kỷ 19, đã có hơn 700 trạm bơm hơi nước hiện diện trên khắp Hà Lan, minh chứng cho sự tiến bộ không ngừng của quốc gia này. Trong số đó, trạm bơm hơi nước Gouda-Gomorrhe nổi bật như một kỳ quan công nghệ. Nó được hoàn thành vào năm 1920, dùng để bơm lượng nước dư thừa ra khỏi vùng đất lấn biển Friesland. Đây là trạm bơm chạy bằng hơi nước lớn nhất vẫn còn hoạt động trên thế giới, với công suất 4.000 mét khối trên một phút. Ban đầu, trạm bơm được cung cấp năng lượng hoàn toàn bằng than, nhưng vào cuối những năm 1960, nhà máy đã chuyển đổi từ than sang nhiên liệu diesel. Hiện tại nó hoạt động vài lần mỗi năm trong trường hợp mực nước ở Friesland cao bất thường. Với công nghệ tiên tiến nhất thời bấy giờ, Gouda-Gomorrhe trở thành biểu tượng của kỹ thuật thủy lực Hà Lan và được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 1998. Toàn bộ hệ thống bao gồm nhà đặt máy bơm, nhà nồi hơi, ống khói, cửa nhận nước, cửa xả, kênh dẫn nước và kho nhiên liệu. Có 4 động cơ hơi nước được đặt bên trong nhà nồi hơi, mỗi động cơ tạo ra công suất 500 mã lực, đồng thời gắn với mỗi động cơ này là một cặp máy bơm ly tâm hút đôi, quay với tốc độ khoảng 110 vòng trên một phút và có khả năng bơm 500 mét khối trên một phút. Thời bấy giờ, để đưa trạm bơm hoạt động hoàn toàn, tất cả 4 động cơ hơi nước và 8 máy bơm cần được kích hoạt riêng lẻ. Toàn bộ quá trình này mất hơn 6 giờ và cần một nhóm gồm ít nhất 11 người quản lý. Ống khói không chỉ có tác dụng thải khí mà còn tạo ra gió lùa trong nồi hơi. Điều này cần thiết cho cả việc nạp khí đốt và trao đổi nhiệt hiệu quả trong nồi hơi. Ngoài ra, một con kênh đặc biệt Storm Canal đã được đào để dẫn nước cho trạm bơm. Bên cạnh công nghệ ấn tượng, Gouda-Gomorrhe còn là tổ hợp nhà công nghiệp có kiến trúc đẹp thời bấy giờ, khi nằm hài hòa giữa khung cảnh thiên nhiên xanh tươi của vùng đồng bằng ven biển Friesland. Trong đó, nhà nồi hơi và nhà đặt máy bơm được bố trí vuông góc với nhau tạo thành hình chữ L. Còn ống khói cao khoảng 60 mét gắn liền với trạm bơm là một trong những công trình kiến trúc cao nhất trong phạm vi xung quanh. Trong nhiều năm qua, ống khói như là ngọn hải đăng dẫn đường cho các thủy thủ trên vùng vịnh IJmeer. Tất cả được thiết kế bởi kiến trúc sư trưởng D.F. Gouda theo phong cách chủ nghĩa duy lý, chủ yếu tập trung vào sự đơn giản với những đường nét sắc nét, gọn gàng, mặt tiền tinh tế với các yếu tố đối xứng. Công trình này được coi là một cột mốc quan trọng và mang tính đột phá trong việc quản lý nguồn nước của Hà Lan. Nó đã cung cấp các mô hình công nghệ và đặt ra tiêu chuẩn về kỹ thuật thủy lực cho toàn thế giới trong nhiều thập kỷ.
Veluwemeer, cây cầu nước ngắn nhất thế giới. Nằm ở thị trấn nhỏ Harderwijk, phía đông Hà Lan, cây cầu này khiến cả thế giới trầm trồ thán phục và được đặt theo tên của hồ Veluwemeer. Ngay từ ban đầu, việc tạo nên một cây cầu thật dài nhằm nối liền vùng lục địa với hòn đảo nhân tạo Flevoland lại cần đủ độ cao để tàu phá đi lại không đâm vào nhau, dường như là một điều không tưởng. Trước khi cây cầu nước ra đời, đã có rất nhiều thiết kế sáng tạo được đem ra thảo luận. Phần lớn phương án đều xoay quanh việc xây dựng một cây cầu thông thường hoặc một hầm đường bộ dưới nước, nhưng cả hai đều sẽ tiêu tốn nhiều thời gian công sức, cũng như ngốn một khoản ngân sách khổng lồ. Cuối cùng người ta đưa ra một quyết định dường như không tưởng, đó là xây dựng một cây cầu nước. Thiết kế độc đáo này đã giúp tiết kiệm được rất nhiều chi phí thi công, phát huy tối đa hiệu quả và lại không làm cản trở giao thông của cả hai loại phương tiện thủy và bộ. Cầu chính thức được khánh thành vào năm 2002 với tuyến đường dài 25m, rộng 19m và sâu 3m. Veluwemeer sử dụng 22.000 mét khối bê tông để nâng đỡ trọng lượng của nước ở phía trên, đồng thời sử dụng các cọc thép tấm để ngăn từ hai bên đường cao tốc. Khác với những thiết kế thông thường, cây cầu này được xây dựng trên hệ thống dẫn nước hiện đại, cho phép các phương tiện lưu thông liên tục và xuyên suốt từ trên cạn cho đến mặt nước. Cụ thể, bên trên là mặt biển khổng lồ cho tàu thuyền qua lại dễ dàng, bên dưới là hai làn đường sâu xuống 10 mét với khoảng 28.000 lượt xe cộ lưu thông mỗi ngày. Thiết kế này giúp ô tô lẫn người đi bộ giảm bớt được những đoạn đường vòng lên cầu, rút ngắn khoảng cách và thời gian di chuyển. Ngoài hai luồng lưu thông chính, kiến trúc sư còn thiết kế lối đi bộ riêng ở hai bên cây cầu để du khách tản bộ, thưởng thức vẻ đẹp ngoạn mục này. Có thể thấy, cầu nước Veluwemeer là một kiệt tác kiến trúc phá vỡ mọi định luật vật lý. Đây là cây cầu duy nhất vừa có đường hầm cho xe đi lại, vừa có đường thủy để tàu bè thông thương mỗi ngày. Trên thực tế, thiết kế độc đáo của nó không giành được bất kỳ kỷ lục nào, nhưng vẫn được xem là một trong những công trình thú vị bậc nhất thế giới. Việc người Hà Lan bảo vệ đất nước trước những mối nguy cơ từ biển cả giờ không còn là câu chuyện ở tầm quốc gia nữa. Nó đã đi vào đời sống hàng ngày của người dân, khi trẻ em từ nhỏ đã được dạy phải bảo vệ quốc gia trước những nguy cơ từ nước biển dâng cao. Qua đó có thể thấy tuy không quá thuận lợi về mặt địa lý, nhưng xứ sở cối xay gió đã biến điểm yếu của mình trở thành điểm mạnh, khiến cho cả thế giới thán phục. Và trên đây là những kỳ quan của đất nước Hà Lan. Nếu muốn chúng mình làm về đề tài nào, các bạn hãy để lại bình luận ở bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.